Chào tất cả mọi người, mình là Jess và các bạn đang theo dõi Cat Studio Channel. Tại đây tụi mình chia sẻ những kiến thức về kiến trúc, nội thất, những cái kinh nghiệm làm nhà, sửa nhà. Video mới sẽ được lên sóng hàng tuần vào 8 giờ tối thứ Sáu hoặc là Chủ nhật. Mọi người đừng quên bấm vào kênh đăng ký và nhấn vào cái chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của tụi mình nha. Hôm nay Jess sẽ muốn chia sẻ với mọi người một trong những cái chủ đề mà được khán giả yêu cầu nhiều nhất, đó là về căn bếp. Thế nào là một căn bếp lý tưởng? Jess không có sử dụng một căn bếp của Cat Studio ở đây là tại vì tụi mình làm những cái sản phẩm nó may đo quá nhiều cho cái người chủ nhà, cho nên nó sẽ không mang tính đại chúng và không có mang tính cơ bản của một căn bếp. May mắn hôm nay tại Eurostyle Thảo Điền, Jess đã tìm ra một căn bếp lý tưởng nhất và chiều lòng được nhiều người nhất, từ công năng cho tới thẩm mỹ. Cho những ai chưa biết tới Eurostyle thì Eurostyle là một trong những đối tác yêu quý của Cat Studio, và các bạn ấy cung cấp giải pháp hoàn thiện một cái căn nhà từ nội tới ngoại thất luôn, từ gạch ốp lát cho tới những cái giải pháp thiết bị vệ sinh, rồi những cái đồ nội thất dính tường hay là đồ nội thất rời. Đặc biệt là có những cái brand mà Jess rất là yêu thích như là Minotti hay là Von Dom, và đương nhiên là cả giải pháp cho một căn bếp chuyên nghiệp nữa. Thì ở đây là căn bếp Binova đến từ Ý, thì Jess cũng muốn giới thiệu cho mọi người biết được một cái căn bếp lý tưởng nó sẽ bao gồm những cái gì trong buổi video ngày hôm nay. Tất cả các sản phẩm của Eurostyle đều được nhập khẩu từ châu Âu. Jess chọn những cái thiết kế từ châu Âu là tại vì một phần nào đó Jess biết được là nó sẽ có những cái tương đồng nhất định với người Việt mình. Ví dụ như một cái căn bếp của châu Âu thì họ sẽ rất là quan trọng cái tính gọn gàng, công năng và cái tính chính xác khi mà làm bếp. Nó khác với một cái căn bếp Mỹ là căn bếp Mỹ cái đồ gì của nó cũng rớn hết trơn á. Tại vì nhà ở Mỹ thì nó sẽ rộng hơn, nó sẽ lớn hơn. Nhà của người Việt mình thì lại thích những thứ rất là gọn gàng và công năng như vậy. Vậy thì cái bếp này nó đang khoảng 30 mét vuông, nó sẽ bao gồm cả một cái khu vực có thể ngồi ăn được nữa. Thì Jess sẽ đi đến từng cái section, từng cái phần của căn bếp này để giới thiệu cho mọi người ha. Đối với Jess, một căn bếp lý tưởng nó phải đủ tất cả những cái diện tích và công năng cho 3 mục đích khi mà làm bếp. Thứ nhất đó là lưu trữ, thì ở căn bếp Binova này nó sẽ có nguyên một cái section dành cho việc lưu trữ. Rồi thứ hai đó là sơ chế, thì sơ chế các bạn ấy có nguyên một cái khu vực đảo lớn sơ chế, và chút xíu nữa Jess sẽ cho mọi người xem chi tiết. Và thứ ba là khu vực chế biến. Thì ba cái khu vực này nó phải hoạt động một cách rất là chặt chẽ với nhau, và nó phải được sắp xếp một cách hợp lý để chúng ta làm bếp không có bị mất quá nhiều sức, để khi mà chúng ta làm bếp xong chúng ta có thể thực sự là thưởng thức cái món ăn mà chúng ta đã làm chung với gia đình mình. Căn bếp này theo Jess thì nó sẽ phù hợp với một cái gia đình khá là lớn, và Jess thấy là những cái lối đi mà các bạn ấy chừa từ cái đảo bếp cho tới những cái tủ bếp cả 2-3 chiều luôn đều có thể giao thông một cách rất là thuận tiện khi mà có 2-3 người. Giống như gia đình Việt mình hay có tiệc thì kiểu cô dì chú bác qua để mà nấu ăn thì cũng có thể sử dụng chung cái căn bếp này mà không có bị dẫm chân lên nhau, không có bị đụng nhau. Thì đó là một cái lối giao thông rất là hợp lý cho một căn bếp. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi chi tiết tới từng cái khu vực mà Jess đã nói hồi nãy cho mọi người thấy được một căn bếp lý tưởng thì nó sẽ như thế nào ha. Đầu tiên Jess sẽ muốn nói tới khu vực sơ chế của mình. Khu vực sơ chế thì chúng ta có một cái đảo bếp rất là khổng lồ ở đây, và một cái bồn rửa được integrate vào cái đảo bếp này luôn. Khi mà chúng ta rửa đồ ăn, trái cây, rau củ ở đây, nó cũng không quá ảnh hưởng ra ngoài kia, tại vì cái diện tích nó rất là lớn. Mà một điều mà Jess cảm thấy rất là tinh tế ở cái thiết kế Binova này đó là cái phần viền ở đảo bếp. Riêng cái viền trim này thôi các bạn đã có 3 cái thiết kế viền khác nhau rồi. Viền ở đảo bếp nhất là cho gia đình có con nhỏ gì đó, nó sẽ ngăn cản cái việc là làm rớt đồ từ trên này xuống. Thì đây cũng là một trong những cái đường nét mà Jess cảm thấy rất là có giá trị cho cái đảo bếp này. Một cái đảo bếp lớn nó còn có lợi thế đó là nó chứa được rất là nhiều ngăn tủ. Từ phía bên này cho tới phía bên kia của đảo bếp đều có rất nhiều các ngăn kéo. Như Jess đã nói, một căn bếp lý tưởng phải là một căn bếp có nhiều ngăn kéo. Tại vì ngăn kéo sẽ giúp cho chúng ta lấy được đồ một cách rất là dễ dàng mà không phải cúi xuống để nhìn vô bên trong. Như Jess đã nói ở cái video bếp tuần trước thì cái bồn rửa chén này của mình á, nó cần phải gần với lại cái máy rửa chén bên cạnh. Vì vậy cho nên các bạn ấy đã sắp đặt một cái máy rửa chén ngay ở đây, rất là gọn gàng và nhìn vô không hề thấy luôn, tại vì đây là một loại máy rửa chén âm. Ở bên phía bên này có một cái phần để sơ chế khác, với một cái thiết kế cánh tủ được xếp gọn rất là gọn gàng. Đây là một cái bàn để cắt, thái, chế biến đồ ăn và được làm hoàn toàn từ inox. Nó rất là vệ sinh và rất là dễ để lau chùi, không có gây nhiễm khuẩn chéo khi mà chúng ta chế biến những cái đồ sống. Thì cái bàn này là một cái bàn vô cùng công năng. Toàn bộ những cái phụ kiện trên này, từ những cái chai lọ gia vị cho tới những cái đồ bọc màng thực phẩm mà cắt
tại chỗ luôn, cho tới những cái đồ đựng dao hay là thớt đều có thể tùy chỉnh dựa trên cái nhu cầu của mỗi người. Ở bên dưới cái bàn cắt này chúng ta còn có rất là nhiều ngăn kéo khác để những cái thứ mà chúng ta cần. Đây là một căn bếp rất là công năng vì chúng ta có rất nhiều chỗ để trữ đồ. Từ cái khu vực cắt thái này mà chuyển qua bên cái khu đảo bếp, đây là một cái khu vực mà thao tác rất là dễ dàng tại vì nó gần nhau. Đối diện với cái đảo bếp thì cũng cần một thứ rất là thuận tiện nữa, đó là cái tủ lạnh, là nơi lưu trữ những cái đồ ăn, thực phẩm. Ở đây có một cái tủ lạnh đã âm vào tủ luôn để cho cái thiết kế nó được seamless hơn, nó được liền mạch hơn. Đây là cái tủ lạnh Miele của Đức, là một hãng tủ lạnh mà Jess sẽ rất là yêu thích để sử dụng cho những cái căn nhà mà có cái số lượng đồ ăn lưu trữ lớn và có cái yêu cầu về cái độ bền của cái tủ lạnh thật là cao. Thì từ cái tủ lạnh cho tới cái đảo bếp, cái khoảng cách nó phải rất là gần để chúng ta có thể dễ dàng thao tác giữa hai thứ, sơ chế đồ ăn rồi cất vào tủ lạnh. Lưu trữ ở đây, kế bên tủ lạnh sẽ là tất cả các cái thiết bị của nhà bếp ở đây. Bên cạnh như vậy thì nó cũng sẽ rất là tiện sử dụng. Ở đây có một cái tủ bảo quản rượu, lò nướng microwave nằm bên này, tất cả đều là từ thương hiệu Miele luôn. Rồi phía bên này thì chúng ta đang có một cái tủ đồ khô rất là lớn và có những cái hệ phụ kiện tủ góc rất là tiện sử dụng, nhưng mà chúng ta có thể lôi ra hết để mà chúng ta lấy được từ trong những cái góc sâu nhất của tủ bếp ở bên đây. Đây là một cái tủ đồ mà có sức chứa rất là khổng lồ, mọi người có thể để tất cả những cái đồ khô của mọi người, mì ý khô rồi tất cả những cái bột ngũ cốc hay là những cái lọ gia vị, những cái lọ spice mọi người có thể chất vào đây hết. Và khi đóng lại thì nó rất là gọn gàng. Khu vực chế biến thì nó nằm riêng biệt ra khỏi những cái khu vực sơ chế để thứ nhất là nó cũng vệ sinh hơn, thứ hai là nó cũng làm cho cái người làm bếp ở đây được tập trung hơn nữa. Thì đương nhiên cái điểm tập trung đó là một cái bếp và một cái máy hút mùi, còn xung quanh là toàn bộ đều là những cái ngăn kéo rất là tiện sử dụng để chúng ta có thể để nồi trong đây và chúng ta lấy lên chúng ta sử dụng ngay lập tức ở đây luôn. Phía bên này mặc dù là thiết kế cánh mở nhưng mà ở bên trong vẫn là những ngăn kéo. Jess cũng nói đi nói lại rất là nhiều lần, đó là những thiết kế ngăn kéo rất là cần thiết cho một căn bếp. Tại vì nó sẽ rất là dễ để mình lấy đồ từ dưới lên mà không có phải cúi xuống. Tại vì một căn bếp của chúng ta có cái chiều sâu rất là lớn. Cái chiều sâu của một căn bếp là bằng cả một cái cánh tay này nè. Nếu như mà các bạn không sử dụng ngăn kéo thì các bạn sẽ phải ngồi xuống và các bạn lấy đồ bên trong rất là khó khăn. Như những cái video trước mà Jess có nói về căn bếp, chúng ta không cần quá nhiều tủ bếp trên. Thì ở đây cái căn bếp Benova này Jess cảm thấy rất là hài lòng và rất là vui khi mà mình nhìn thấy những cái kệ hở ở bên trên cái khu bếp để chúng ta có thể đặt những cái món đồ gốm, những cái món đồ yêu thích của mình, những cái chén ly trưng bày ra một chút mà nó làm căn bếp mình thoáng lên rất là nhiều. Nhất là khu vực chế biến này, khu vực chế biến là khu vực khá là nóng, cho nên cái việc mà tủ đồ quá nhiều nó cũng sẽ không phù hợp. Nhất là những căn bếp mà có diện tích rộng á, thì lại càng không cần thiết phải có tủ bếp trên quá nhiều. Thì các bạn đã có một cái hệ thống rất là gọn gàng bên phía bên này rồi. Giờ sau cái khu chế biến thì chúng ta sẽ đi qua cái khu mà chúng ta thưởng thức đồ ăn xem như thế nào ha. Ở đây có một cái bàn gỗ với cái chất liệu khác với lại cái đảo bếp. Thứ nhất là tại vì các bạn có thể sử dụng cái bàn này là cái nơi mà đặt cái đồ ăn mà chúng ta đã chế biến xong vào đây để chờ chúng ta mang ra một cái bàn ăn formal khác. Hoặc là chúng ta có thể sử dụng luôn cái mặt bàn này làm bàn ăn luôn vì nó đã được thiết kế với cái độ cao của bàn ăn rồi. Thì cho nên chúng ta có thể ngồi ăn ở đây, gia đình đầm ấm. Khi mà ai đó nấu ăn ở đây thì nó sẽ tạo ra một cái không khí rất là gần gũi với nhau. Với cái thiết kế rất là lớn ở đây cho nên là các bạn ấy đã để ra hai cái chất liệu khác nhau như vậy để tạo cho chúng ta cái cảm giác thú vị về vật liệu và không có bị cảm giác có một cái đảo khổng lồ quá ở đây. Và ở dưới chân bàn á, là một cái tấm kính cường lực để cho cái không gian nó được xuyên suốt liền mạch mà không có quá bị tù túng và bị quá khổ, tại vì đây là một căn bếp rất là lớn. Đối với khu vực thưởng thức này thì đương nhiên là chúng ta cần chén dĩa để đưa ra một cách tiện lợi. Thì kế bên này là các bạn có một cái tủ để chúng ta có thể để chén dĩa và tất cả những cái món đồ cần thiết để chúng ta trình bày thức ăn ở ngoài này. Thì đây cũng là một cái cách sắp xếp rất là hợp lý của các bạn ấy. Thực ra có một điều mà Jess nghĩ là có thể may đo cho mọi người, đó là cái tủ này có thể mọi người không có sử dụng làm cái bàn cắt. Các bạn có thể sử dụng cái bàn đảo này làm bàn cắt cũng được, tại vì nó đã rất là lớn rồi. Thì vị trí này các bạn có thể làm một cái mini bar để các bạn có thể serve ra bàn một cách dễ dàng hơn. Và nó cũng sẽ được giấu kín lại khi mà các bạn không sử dụng. Thì đây cũng là một cái gợi ý cho mọi người nếu như mọi người muốn thay đổi cái thiết kế một chút. Mỗi căn bếp đều nên được may đo dựa trên cái nhu cầu của từng chủ nhà, chứ không nên là một cái thiết kế chung chung nào đó, vì mỗi chúng ta sẽ có một cái văn hóa làm bếp riêng. Vì vậy nên cái việc mà may đo cái căn bếp rất là quan trọng. Benova cũng sẽ cung cấp cho các bạn những giải pháp như vậy.
Jess hy vọng là video ngày hôm nay đã cho mọi người một cái nhìn tổng quan về một căn bếp lý tưởng. Và nhân đây Jess cũng xin cảm ơn Eurostyle đã đồng hành cùng tụi mình để cho mọi người tham quan và thấy được một cái căn bếp chuyên nghiệp và lý tưởng nhất nó sẽ như thế nào. Ngoài ra Jess sẽ cũng muốn làm thêm những cái video clip về những cái căn bếp ướt ở phía ngoài dành cho những cái căn biệt thự lớn, những cái căn nhà lớn ở những video clip tuần sau. Đừng quên bấm cho Jess một cái like và đừng quên comment bên dưới những cái cảm nhận của mọi người. Hy vọng là mọi người sẽ được truyền cảm hứng về những không gian đẹp, về những căn bếp đẹp. Và hẹn mọi người ở những video clip tuần sau. Chào tạm biệt mọi người.